Chúng ta sẽ bắt đầu chương trình hôm nay. Mình nghĩ là một kỹ năng rất là quan trọng, và bác Steve mình có đọc slide của bác rồi, bác thực hiện rất là chi tiết ấy, nên mình nghĩ rằng là hôm nay sẽ là một bài học rất là hữu ích để chúng ta có thể có một định hướng để kiểm soát một vấn đề vô cùng quan trọng, đó là tài chính và thu nhập của chúng ta. Yes, Mr. Steve, we are ready. Okay. So this week's lesson is going to be on financial planning. And what I would like to do is to kind of teach you, give you my wisdom of being 63 years old and working through finances, to give you some tips and principles that I think will help you. And we'll talk about those today, and cover the first step. I'm saying I'm going to show you 4 steps. So today we'll go mostly over the first step, and then come back next week and continue with the second, third, and fourth step. But my hope is, I think I'm going to teach you some new things that you probably have never been taught about money today. Thì bác Steve ngày hôm nay bác sẽ chia sẻ về những quy tắc quản lý tài chính, và bác năm nay 63 tuổi rồi, và bác đã là người trưởng thành từ lúc 20 đến bây giờ là hơn 43 năm rồi. Thì bác sẽ chia sẻ những sự khôn ngoan của bác trong việc bác quản lý tài chính, bác tiết kiệm như thế nào, bác chi tiêu như nào, bác đầu tư như nào, để qua đó chúng ta có thể học và hỏi từ bác. Và các bước của bác sẽ chia sẻ gồm có 4 bước. Thì trong ngày hôm nay thì bác sẽ chia sẻ chúng ta một bước, và sau đó chúng ta sẽ quay trở lại và cùng hoàn thành 3 bước sau vào buổi tiếp theo. Yes, Mr. Steve. So Mike, can you put the first slide up on our presentation? Yes. Okay. So these are things I've learned from my experience. Đây là những điều bác Steve học hỏi từ kinh nghiệm thực tế của bác. So I'm a good example, just to share some things from my life. First, I grew up with a single mom, and I was poor by the United States standards. Maybe not to the world standards, but by our standards, I grew up poor. Yes. Thì bác Steve là một ví dụ rất tốt về việc đó là bác sinh trưởng trong một gia đình không được hướng dẫn về mặt tài chính, và bác sinh trưởng một gia đình mà bố mẹ bác ly hôn, và bác chỉ sống có một mình thôi, bác chỉ sống với mẹ thôi. Và ở Mỹ thì gia đình bác thuộc diện là gia đình nghèo. Yes, Mr. Steve. And also my mother received financial help from the government to help our family with food and necessary items. So we depended on the government growing up for financial help. Và ở Mỹ thì họ có những chương trình gọi là trợ cấp xã hội, vì mẹ của bác Steve nuôi con một mình, nên chính phủ Mỹ thì có đưa ra những hỗ trợ tài chính cơ bản để bác Steve và gia đình có thể có thực phẩm và những nhu yếu phẩm cần thiết cho cuộc sống hàng tháng. Yes, Mr. Steve. But one of the things I might have a identical twin brother, and we were the first to go to college in our family. So we were the first ones to have a college education in our family. Và bác Steve thì có một người anh trai sinh đôi, và gia đình bác cũng rất là nghèo, và trước đây thì không ai đi học cao cả, nhưng rất có ơn phước khi bác Steve và người anh trai sinh đôi của bác là hai người đầu tiên trong gia đình của bác học cao đẳng. Yes, Mr. Steve. So I want people that might not have money now, especially young people, to think that they're going to always be poor. If they're poor now, they don't have to be. And just because you're poor now doesn't mean you can't manage your finances and do well as you get old if you'll adopt some good principles. Yes. Thì tôi muốn khích lệ một số bạn trẻ ở đây. Có thể các bạn nghĩ rằng các bạn đang nghèo, các bạn chưa có tiền, nhưng nếu các bạn học cách quản lý tài chính một cách khôn ngoan thì các bạn sẽ không ở trạng thái này mãi, và ở tương lai
có thể bằng việc quản lý tài chính khôn ngoan và công việc của bạn phát triển thì các bạn sẽ có một nền tài chính vững chắc và khỏe mạnh. Yes, Mr. Steve. And this next point is very, very important. It's very true. Money will not buy you happiness, but it provides some security for your basic living needs. But money will not buy you happiness. If you think you're going to make a lot of money and you'll be happy, you'll not be happy when you make a lot of money. Ở đây bác Steve muốn chia sẻ đó là tiền thì không có mang lại hạnh phúc, nhưng khi chúng ta làm việc chăm chỉ và chúng ta biết tiết kiệm và quản lý tài chính một cách hợp lý thì chúng ta sẽ luôn luôn đáp ứng được những nhu cầu cơ bản của chúng ta và gia đình, và đó là trách nhiệm của chúng ta. Yes, Mr. Steve. And let me say that again for emphasis. Money will not buy you happiness. Và tôi muốn nhắc lại một điều này, đó là tiền thì không mang lại hạnh phúc cho các bạn. Yes. Okay. And I did not start understanding about finances or planning until I graduated from college and got married to my wife. Và thực sự tôi muốn chia sẻ đó là tôi thì không hiểu cách quản lý về tài chính cho đến khi tôi học xong cao đẳng, và sau khi mà tôi kết hôn thì tôi bắt đầu tìm hiểu, còn trước đó thì tôi không có khái niệm. Yes, Mr. Steve. And when I first had my job from college, my first full-time job, I wanted to spend all my money right away that I made, but my wife was good. She understood about saving money and would not let us spend all of our money on new things. Yes. Và công việc đầu tiên của tôi sau khi mà tôi kết thúc cao đẳng là một công việc rất tốt, và tôi khi mà tháng lương đầu tiên tôi nhận được và tôi có vợ thì theo thói quen đó là tôi muốn tiêu hết cái số tiền đó. Nhưng vợ tôi là một người được sinh trưởng trong một gia đình được giáo dục về tài chính rất tốt, nên là cô ấy đã đưa ra lời khuyên cho tôi, và tôi đã bắt đầu có ý thức về việc chi tiêu một cách hợp lý và tiết kiệm cho tương lai. Yes, Mr. Steve. So one of the keys to happiness is using the resources or money that God gave you to help other people, not just to spend it all on yourself. Và bác Steve có chia sẻ đó là một trong những bí quyết để trở lên hạnh phúc, đó là sử dụng những cái nguồn tài nguyên mà bạn có thể là thời gian, có thể là tài năng, có thể là tài chính, để giúp đỡ những người khác, những người đang trong tình trạng khó khăn hay đang có nhu cầu cấp thiết. Yes, Mr. Steve. So in my life personally, I live a pretty modest life for the income that I've had in my life, but that gives me the opportunity to help other Christians in ministry, to help people like Mercy English, because I don't spend all the money that I make on myself. Yes. Và bác Steve thì bác sống một cuộc sống bác chi tiêu rất là vừa phải và tiết kiệm, nhưng bác làm điều đó không phải để mà tiết kiệm để làm giàu, mà bác làm điều đó để bác có những cái nguồn tài nguyên cần thiết để giúp đỡ những người tín hữu trong Chúa Giêsu, những người mục sư hay những người làm công tác mục vụ. Và như các bạn ở đây thì thực sự là bác Steve là một người hỗ trợ các anh rất là nhiều trong việc chia sẻ và hỗ trợ tài chính cho những dự án dịch sách và những dự án mà câu lạc bộ tiếng Anh cũng như chương trình tiếng Anh Mercy Mix của mình đang thực hiện. Yes, Mr. Steve. Okay, can you go to the next slide, Mike? Yes. Okay. And again, I'm trying to share personal points that I've learned personally. So the first one is, the Bible even says this in a Bible verse, don't wear yourself out to get rich. So keep a balance between your family time and your work time. Don't spend all your best time in your job and think I'm going to do this to get rich. So the Bible is clear about telling people to watch out, not to wear yourself out to get rich. Yes. Thì câu hỏi bác Steve đặt ra ở slide này đó là chúng ta nên kiểm soát tài chính của ta như thế nào, thì bác đã đưa ra điều đầu tiên đó là đừng cố gắng làm việc mệt nhoài hay là vắt kiệt sức để mà làm giàu, và bác đưa ra
một điều đó là hãy có một cuộc sống cân bằng với thời gian bạn làm việc cũng như thời gian bạn dành cho gia đình. Yes, Mr. Steve. One thing that's interesting was for people that spend all their time, like especially men that spend all their time at work, and they're real successful and they make a lot of money. A lot of times they don't spend their time with their kids, and their kids don't grow up. They grow up kind of spoiled, and they don't get a lot of attention from their father. And then when the father dies and gives inheritance to the kids, they usually don't spend it well. They end up spending their money, and they don't train their kids how to be men. So I don't know if that translates, Mike. But Yes, I think it is clear to me. okay. Có nghĩa là ở Mỹ thì bác Steve quan sát, có nghĩa là có rất là nhiều những cái người làm kinh doanh là họ dành hết thời gian cho công việc và họ có thể kiếm được nhiều tiền, nhưng mà họ không bao giờ dành thời gian cho vợ hay cho con cả, và sau đó thì vợ chồng có những khúc mắc và có thể là ly dị, và những đứa con thì lớn lên mà không có cha, không có sự hướng dẫn của người cha, nhưng mà cha lại làm việc đó là đưa cho những đứa trẻ rất nhiều tiền, và sau đó nó trở thành những đứa bé và những cậu thanh niên rất là quậy phá, và sau đó thì gia đình thì xa cách, và cha và con thì không có mối quan hệ với cả nhau. Thì bác nói rằng là đó là chúng ta vắt kiệt sức để làm giàu, nhưng mà cuối cùng thì chúng ta nhận ra rằng là những cái điều quan trọng nhất đó là mối quan hệ vợ chồng và mối quan hệ cha con là không được. Và sau đó thì khi mà người cha đó mất đi thì những người con có thể là được thừa hưởng cái gia tài đó, nhưng mà những người con đó không được dạy trở thành một người đàn ông hay một người phụ nữ thực sự như nào cả, nên là họ có thể có tiền nhưng họ cũng không biết kiểm soát như nào cả, và những đồng tiền thừa kế đó có thể là chính là những cái phương tiện để hủy hoại họ. Yes, Mr. Steve. So Mike, tell everybody these next 2 points that I'm going to speak on are very important to understand about finances. Và tiếp theo thì bác Steve sẽ chia sẻ 2 điểm vô cùng quan trọng về quản lý tài chính. Mọi người hãy cùng chú ý lắng nghe. Dạ. Yes. Okay, so the Bible teaches us that God is the owner of everything, and we're only stewards of what He has given us. So we're using if you understand that what we have comes from God and it's His resources, and we're trying to help other people with them and not just ourselves. Yes. Thì có thể phần lớn chúng ta đây là người tin Chúa thì chúng ta đã hiểu khái niệm này. Có một vài bạn chưa tin Chúa thì đây là khái niệm mới. Khái niệm này chúng ta có lòng tin vào, chúng ta biết rằng tất cả mọi điều trên thế giới này đều thuộc về Chúa, và tất cả những điều chúng ta có là đều được Chúa ban. Vì vậy chúng ta thì không sở hữu của cải hay tài năng của chúng ta, mà chúng ta chỉ là người quản gia thôi, là Chúa cho phép chúng ta được nắm giữ trong một khoảng thời gian thôi. Thì điều quan trọng đó là chúng ta cần làm gì với thời gian, tài năng và tiền và tài chính của chúng ta để chúng ta làm giàu hơn vương quốc của Chúa, và chúng ta trung tín với những gì mà Chúa ban cho chúng ta, chứ không phải là cố gắng nắm giữ nhiều nhất có thể cho bản thân chúng ta. Yes, Mr. Steve. Mike, I'm going to give an example. Who would be somebody that's really kind of rich and famous in Vietnam? What would a person? Can you think of a person that's rich and famous in Vietnam? What name of person? Ok, bây giờ bác Steve có một câu hỏi, đó là các bạn hãy cho tôi biết, nếu một câu hỏi đó là ai là người giàu có và nổi tiếng nhất ở Việt Nam thì cái tên sẽ xuất hiện trong đầu các bạn là ai ạ? Nhật Vượng. Yes, there is a man. His name is Nhật Vượng. Mr. Steve is a real estate tycoon. Okay, so if that man said, Mike, I'm going to give you all my money, and I want you to be the steward of that money. So you go, okay, and he gives you a lot of money. He gives you millions of dollars. And then he says, hey, take my money and go invest it in Vietnam in different things. And then he comes back and he asks you how you're doing with investing his money. And you tell him, I bought a big house. I bought myself a bunch of cars. I go on all these vacations now. Would he think you're a good steward of his resources because you spend it on yourself, or a bad steward? Yes. That's what stewardship is.
Yes, let me translate for people. Ok, bây giờ giả sử như là ông Phạm Nhật Vượng, ông có tài sản có thể là 5 tỷ đô la hay bao nhiêu đó theo tính toán. Thì giả sử bây giờ nếu ông ấy gọi một trong các bạn tới và nói rằng đây là 1 tỷ đô la, tôi giao cho anh và anh hãy sử dụng số tiền này, hãy đầu tư số tiền này một cách hợp lý và làm sao để sinh lời cho tôi đó. Và ông ấy đi xong vào 1 năm ông quay trở lại, thì 1 năm ông quay trở lại thì ông hỏi là thế trong 1 năm qua thì anh đã sử dụng số tiền mà tôi đã ủy thác, tôi đã giao cho anh như nào. Thì bạn nói là tôi dùng cái số tiền đó để mua một ngôi nhà lớn cho bản thân tôi, cho gia đình tôi. Tôi mua rất là nhiều siêu xe và tôi dành phần lớn thời gian của tôi để đi du lịch bằng tiền của ông. Thì các bạn có nghĩ rằng ông Vượng sẽ nhìn cái người mà ông đã ủy thác số tiền đó là một người trung tín đáng tin cậy không ạ? No, they shake their head. They said no. No. So if you were his steward and he came to ask you, how are you doing with my money? And you told him you spent it all on yourself, he would take the rest of the money away from you and tell you you're not a good steward of his resources. It's the same way with God. Yes. Thì các bạn rất nhiều bạn lắc đầu và nói không, thì cũng như vậy thôi. Nếu ông Vượng thấy một người mà ông giao cho nhiều tiền như vậy nhưng mà lại tiêu xài như vậy và không có quản lý tốt tiền như vậy thì đương nhiên ông sẽ lấy lại số tiền đó, đúng không ạ? Thì Chúa cũng như vậy, có nghĩa là tất cả những cái điều mà chúng ta đang có đó là những điều mà Chúa ban cho chúng ta không sở hữu bất cứ điều gì cả. Chúng ta chỉ là người quản gia cho những tài sản đó trong một khoản nhất định mà thôi. Và việc của chúng ta đó là sử dụng số tiền đó để làm lợi cho công việc của Chúa, công việc của chủ chúng ta và chủ của nguồn tài nguyên đó. Yes, Mr. Steve. So in my life, I look for opportunities of knowing that God's given me extra funds. How can I help other people? And I look for people that God puts in my path to help them where I can and when I can. Yes. Và như bác Steve thì bác là người làm việc rất là chăm chỉ và rất nỗ lực và làm rất tốt. Và khi bác có được thu nhập thì bác cũng là một người chi tiêu rất hợp lý. Và sau đó thì bác luôn luôn cố gắng là tiết kiệm và dành ra những cái khoản. Và bác luôn luôn là lắng nghe lời Chúa và quan sát để xem rằng là Chúa đặt để những con người nào hay những mục vụ nào hay những công việc nào có thể làm vinh hiển danh Chúa trên con đường mà bác đi. Và sau đó bác sẽ sử dụng những cái nguồn tài nguyên mà bác được Chúa ban cho để hỗ trợ những công tác mục vụ và những người tín hữu trung tín đó. Yes, Mr. Steve. So the secret to financial success is giving to others. Và bác Steve có chia sẻ bí mật về quản lý tài chính của bác, đó là tiết kiệm một cách hợp lý và sau đó tìm kiếm những cơ hội Chúa đặt để ở trong đôi bàn tay các bạn để giúp đỡ những cái người xứng đáng nhận được sự giúp đỡ để tạo ra những điều tốt lành và làm vinh hiển danh Chúa. Yes, Mr. Steve. This makes no sense to most people, but it's true. Có thể điều này không có ý nghĩa hay là có vẻ khó hiểu với một vài người, nhưng tôi tin tưởng rằng và những cái điều tôi đọc ở trong Kinh Thánh, điều này là sự thật. Yes, Mr. Steve. So the way it works is God puts things in your hands. Yes. You keep your hands and you help other people. Yes. You help others with your other hand, and the more that you give, you help others. God keeps putting more in your hand, so you always have more. You cannot outgive God, so that's why you'll end up being successful. You can't outgive God. He'll find ways in your business to bless your business, to bring money into your hands, because He knows you'll help other people with it. Yes. Thì bác Steve có minh họa như này, có nghĩa là Chúa ban cho chúng ta 2 bàn tay và một bàn tay đó là Chúa luôn là đặt những cái của cải và những nguồn tài nguyên vào đôi bàn tay, một bàn tay của chúng ta trước, và việc còn lại của chúng ta đó là chúng ta trao những cái gì mà Chúa ban cho chúng ta cho những người khác qua bàn tay còn lại, và chúng ta cứ làm như vậy. Và một điều tuyệt vời trong đức tin của chúng ta và bác Steve đã kinh nghiệm đó là khi mà chúng ta gửi cho người khác giúp người khác hơn thì Chúa lại
đặt nhiều hơn vào đôi bàn tay ban đầu của chúng ta. Và đó là một quá trình tương tự, có nghĩa là khi chúng ta là những người tìm kiếm những công việc mà Chúa đang làm và giúp đỡ mọi người, thì Chúa sẽ ban phước cho công việc kinh doanh của chúng ta, và Chúa sẽ thực hiện những điều thần kỳ trong công việc kinh doanh của chúng ta. Và có một câu nói trong tiếng Anh đó là we cannot outgive God, có nghĩa là chúng ta thì không thể nào mà cho nhiều hơn những cái điều mà Chúa đã để trong bàn tay chúng ta. Có nghĩa là chúng ta cứ cho đi thì Chúa sẽ là đấng nắm giữ tất cả và sở hữu tất cả, là sẽ đặt nhiều hơn vào đôi bàn tay vừa cho đi của chúng ta đó. Yes, Mr. Steve. Just as this is a personal example, I retired from Coca-Cola 11 years ago. Có một ví dụ tôi muốn chia sẻ với các bạn như thế này, đó là tôi thì đã nghỉ hưu tại Coca-Cola 10 năm trước rồi. Yeah, I've lived on my retirement now for 11 years from Coca-Cola, and I freely give as God gives to me to help other people that are in need and help business or whoever God kind of puts in my path. Yes. Và tôi thì bây giờ tôi sống dựa vào lương hưu mà công ty Coca-Cola gửi cho tôi. Tôi sống như vậy 10 năm rồi, và tôi luôn tìm kiếm cơ hội để cho đi, để giúp đỡ những người tín hữu Chúa hay những công tác mục vụ mà Chúa đặt để trên con đường đi của tôi. Yes, Mr. Steve. After the end of 11 years, even after giving a lot, I have more money in my retirement account than I did 11 years ago. Và các bạn có thể thông tin đó là sau khi mà bác Steve là một người luôn luôn giúp đỡ mọi người, và khi bác thấy những mục vụ hay những người mục sư cần giúp đỡ thì bác giúp đỡ rất nhiệt tình và bác giúp đỡ rất nhiều. Nhưng các bạn có thể thông tin đó là sau 11 năm mà bác không có làm việc Coca-Cola nữa, bác nhận lương hưu ít hơn, nhưng mà sau 11 năm thì tình hình tài chính của bác lại tốt hơn 11 năm trước khi bác còn làm việc chính thức và nhận lương 100%. Thì đó là điều bác Steve muốn chia sẻ. Yes, Mr. Steve. And the reason there was more money in there is because the stock market has gone up in the United States a lot during that time, but God worked it out. So that's the way that he's using to give me more money so I can give more money. So that might sound unusual to somebody, but that's what I'm telling you. The more you give, God finds a way to give you money to help, so you'll help other people. Yes. Trong trường hợp khác thì nghĩa là ở Mỹ thì có một loại hình đầu tư rất dài hạn, và nếu chúng ta là những nhà đầu tư khôn ngoan thì chúng ta sẽ có cơ hội gia tăng nguồn tài chính ra rất lớn, đó là đầu tư vào thị trường chứng khoán. Vì thị trường chứng khoán Mỹ là một thị trường chứng khoán rất là ổn định trong một thời gian dài. Vì vậy là bác từ khi còn trẻ, mỗi lần bác tiết kiệm tiền thì mình có thấy là các bác người Mỹ thì các bác đều đặt một phần nhỏ trong một phần lương và bác đầu tư vào những chứng khoán của những công ty có uy tín, và bác đầu tư liên tục như vậy trong hàng chục năm. Thì sau khi bác nghỉ hưu thì có thể là bác không nhận lương toàn bộ, chỉ nhận lương hưu của công ty thôi, nhưng sau 11 năm thì những chứng khoán bác đầu tư đó thì tăng giá lên nhiều lần. Thì bác nói rằng đó là cách mà Chúa làm việc khi chúng ta có sự tiết kiệm, có sự đầu tư cách khôn ngoan và luôn luôn sẵn sàng cho đi. Chúng ta cứ cho đi, còn Chúa sẽ có cách để mà gửi lại chúng ta nhiều hơn những cái gì mà chúng ta đã cho đi. Yes, Mr. Steve. And also not only giving financially, but also giving of your time to help people. You might have more time than money to help people. And then also using your talents that God's given you, things you're good at to help other people. So it's not only financial giving, but it's also helping other people do things that you're gifted in doing that others can't do. Bác Steve có chia sẻ về từ give trong tiếng Anh, đó là từ cho đi, từ giúp đỡ. Thì cho đi giúp đỡ thì không chỉ đơn thuần đó là về tài chính, mà còn có thể về thời gian. Có nghĩa là có những bạn có những thời gian rảnh và các bạn có thể dành ra để trò chuyện, để chia sẻ, để động viên mọi người, để giúp đỡ. Và có những bạn có những cái tài năng riêng, có thể là về vấn đề tài chính các bạn không thể gửi đi nhiều thời điểm hiện tại, nhưng các bạn có những kỹ năng, có những cái điều gì đó các bạn mà có thể tạo ra sự thay đổi, sự khác biệt cho đời sống của mọi người và tốt hơn. Thì các bạn hãy cho đi điều đó, hãy cho đi thời gian của các bạn, hãy cho đi tài năng của các bạn, và Chúa sẽ có cách
để có thể gửi tới các bạn nhiều hơn những cái gì mà các bạn đã gửi đi. Thì như bác Steve nói là we cannot outgive God, nghĩa là chúng ta không thể cho nhiều hơn những cái điều mà Chúa để trong bàn tay chúng ta. Vì vậy là hãy cứ cho đi và Chúa sẽ là người để gửi lại nhiều hơn những gì mà chúng ta đã cho đi. Yes, Mr. Steve. Okay, can we go to the next slide, Mike? Yes, please wait for 1 second. Yes, 1 second. Okay, here. Sure. Oh, wait. Something. Yes. Okay. Can you see? Yeah. Yes, I can get. So we need to understand part of how to handle our finances, to really understand in detail how we make money and how we spend our money. So you got to understand how much income you're making and then what your expenses are, whether it's your personal money or your business money. Thì một điều mà chúng ta như ở đây mình nhớ có bạn Linh là kế toán đúng không ạ? Yes, we have an accountant here, so I just said that. Yes. Yeah, that's good. Yeah. Có nghĩa là để có thể kiểm soát tài chính như là một kế toán kiểm soát ấy, thì chúng ta cần phải biết được cái chi tiết, đó là chúng ta kiếm được bao nhiêu tiền và chúng ta kiếm nó như thế nào, và sự đều đặn của nó như thế nào, và chúng ta giám sát cái dòng tiền ra vào như thế nào. Thì để mà kiểm soát thì đầu tiên là chúng ta cần phải có các đề mục, và các đề mục đó thì cần được định lượng. Yes, Mr. Steve. And then we need to have a budget, but also a specific way to track our spending and our saving, to really understand where our money's going, because a lot of times you can be spending a lot of money that you're not even really aware of the impact on your total budget. Yes. Và bác Steve có chia sẻ đó là có một điều, một cái sự thật đó là có thể nếu chúng ta làm việc trong công ty ấy, thì lương thì chúng ta một tháng nhận một lần thôi, nhưng mà nếu mà chúng ta muốn tiêu thì chúng ta tiêu rất nhiều lần, và khi mà chúng ta không có kiểm soát nó thì có thể là chúng ta sẽ mất kiểm soát luôn. Thì bác có nói đó là khi chúng ta nhận được lương hay là có một nguồn tài chính mà chúng ta biết, thì chúng ta cần phải có một cái ngân sách, xây dựng một ngân sách, và cái ngân sách đó cần hợp lý, và sau đó chúng ta cần xây dựng một hệ thống chi tiết và có thể kiểm soát và có thể kiểm tra được, để chúng ta xem xét xem là cái nguồn tiền của chúng ta, đặc biệt là nguồn tiền ra là đi đâu và lượng như thế nào. Yes, Mr. Steve. And do not pursue, I call get rich quick ideas that seem too good to be true. If they seem like they're too good to be true, they're probably not true. Yes. So you want to stay away. Somebody says, if you give me some money, I'll make you rich with some ideas. Stay away from those kind of ideas. Yes. Bác có chia sẻ có thể là ở Việt Nam chúng ta gần đây có thấy có rất nhiều loại hình huy động tài chính, hay là cho vay lãi, hay là đầu tư vào các sản phẩm số, hay là rất nhiều điều. Thì bác Steve ở Mỹ thì cũng đã có cái loại hình đó hàng trăm năm rồi. Thì ở Mỹ gọi loại hình đó là get rich quickly, có nghĩa là làm giàu nhanh chóng. Có nghĩa là một ai đó bảo là hãy đưa cho tôi một số tiền và lãi suất sẽ là cao một cách bất thường, trong đó bạn sẽ trở nên giàu có. Thì bác nói rằng là đừng cố gắng theo đuổi những cái đó, và tránh xa nó càng sớm càng tốt. Vì ở Mỹ có một câu nói là too good to be true, có nghĩa là quá tốt để trở thành sự thật. Có nghĩa là những cái gì mà quá tốt để thành sự thật thì thực sự là nó không có thật. Thì có nghĩa là gì? Có nghĩa là chúng ta vào loại hình đó thì một là lừa đảo, hai là có quá nhiều rủi ro ở trong đó. Nên bác nói rằng đặc biệt là chúng ta những người con cái Chúa thì hãy tránh xa nhất loại hình này có thể. Yes, Mr. Steve. All right, can we go to the next page, Mike? So I'm going to share 4 steps on developing a financial plan, and these are real basic. But again, I'm trying to give you, looking back with my experience, real basic ideas. So we'll go over this week and next week. Today we'll just do step 1, and then next week we'll cover step
2, 3, and 4. Yes. Và bây giờ thì bác sĩ sẽ chia sẻ 4 bước để có thể xây dựng một kế hoạch tài chính, và bác sẽ đưa ra những cái ví dụ cụ thể, và trong tuần này thì bác sẽ tập trung vào bước 1 của 4 bước này, và sau đó thì tuần sau thì bác sẽ chia sẻ 3 bước còn lại. Yes, Mr. Steve. So in the United States, I'm going to show you, and it's obviously it's different in Vietnam, but I'm just giving you an idea too. You'll understand a little bit about how things work in our country by when I take you through this. Yes. Và bây giờ tôi sẽ chia sẻ bước đầu tiên, đó là thấu hiểu tình hình tài chính hiện tại của bạn, và vì tôi là người Mỹ, và tôi biết ở Mỹ và Việt Nam có những sự khác biệt, nhưng tôi sẽ chia sẻ trong cái bối cảnh của người Mỹ, và sau đó chúng ta sẽ cùng học về cách tư duy, có thể là các hạng mục khác nhau, nhưng về cách tư duy quản lý thì các bạn đều có thể áp dụng được bất kể ở Mỹ hay ở Việt Nam. Yes, Mr. Steve. So in our country, so you look at how much money do you make for what you work, and say, and do that on a monthly basis, like how much income or money do you does your company or your job pay you Yes. on a month per month. Thì bước đầu tiên để hiểu về tình hình tài chính của bạn thì chúng ta có thể là giả sử trong điều này là chúng ta làm việc cho một công ty, và mức lương hàng tháng, mức thưởng hàng năm là chúng ta có thể tính toán được. Vì vậy đó là bước đầu tiên để kiểm soát, đó là chúng ta cần phải biết rằng chúng ta hàng tháng hoặc là trong tổng một năm thì nhận được bao nhiêu thu nhập từ công việc của chúng ta. Yes, Mr. Steve. So in our country, you have a gross amount they call gross, how much that you've agreed to pay. So a good salary would be, for example, $50,000 US per year. That would be a gross amount. But in our country, we have we have 3 taxes that the government takes out of our paychecks, and you have to understand what your net amount after your taxes are, and I'll explain that. Yes. Thì bác dùng từ gọi là gross amount, đó là thu nhập ban đầu, gọi là thu nhập mà theo sự cam kết của công ty mà bạn nhận được. Ví dụ là ở Mỹ, thu nhập của một người có thể là công ty cam kết là một năm tôi sẽ trả anh là $50,000, nhưng đó là thu nhập ban đầu chứ không phải là thu nhập mà số tiền họ nhận được. Vì ở Mỹ thì họ có 3 tầng thuế mà bác sẽ giải thích đặc biệt ở Mỹ, đó là thứ nhất là thuế thu nhập liên bang, các bạn đóng thuế cho chính phủ Hoa Kỳ. Thứ hai là thuế bang, với là các bạn phải đóng thuế cho bang bạn đang sinh sống, như đóng thuế cho tỉnh ấy. Và tiếp theo nữa đó là đóng thuế để phục vụ cho việc lương hưu khi về già. Thì thu nhập ban đầu là một con số, nhưng mà thu nhập mà bạn thực lãnh thì lại là một con số khác và ít hơn. Yes, Mr. Steve. So in our country, at our national level or federal, based on your income, you have to pay 10% to 50% of your income of what you make to the Internal Revenue Service, the IRS, so to the government. Yes. Thì ở Mỹ thì mức thuế đầu tiên mà các bạn không thể nào mà tránh được, đó là mức thuế thu nhập liên bang, có nghĩa là bất kể là bạn kiếm được bao nhiêu, khi có sổ sách thì bạn sẽ phải trả một mức thuế thu nhập liên bang từ 10% đến 50% tổng thu nhập bạn nhận được, và mức thuế này là chi trả cho cục thuế nội địa Mỹ. Yes, Mr. Steve. So and we also pay a state. So I live in the state of Georgia. 6% of our income we pay to the state for services that, like the roads and maintaining bridges and all those kind of things that in our state. We pay 6% of our income additionally to the federal taxes of our income. Yes. Ở Mỹ thì còn một mức thuế thứ hai là mức thuế thấp hơn, đó là mức thuế đóng cho bang. Như ở Việt Nam thì đóng cho tỉnh, có nghĩa là bác Steve sống ở bang Georgia, thì bang Georgia họ có một biểu thuế đó là 6% thu nhập. Thuế này để phục vụ cho việc sửa đường, đèn đường hay cảnh sát hay những cái dịch vụ công cộng khác. Và sau thuế thu nhập liên bang là từ 10 đến 50%,
thuế thu nhập tiểu bang là cố định 6%, vì vậy là luôn luôn là bạn phải đóng một mức thuế từ 16 đến 56% thu nhập của bạn. Yes, Mr. Steve. And then lastly, we have a thing called Social Security where the government at 65, at age 65 and over, sends a check per month, a paycheck, but we have to pay into that 13% of our income our whole lives, and then we receive a retirement check from the government when we're 65 years old. Yes. Thì ở Mỹ thì có một chương trình đó là bảo hiểm xã hội, thì cũng như ở Việt Nam ấy, có nghĩa là khi mà chúng ta làm việc thì mỗi một tháng thì công ty sẽ lấy một phần lương của chúng ta và đóng vào quỹ bảo hiểm xã hội đó, và chúng ta sẽ đóng trong cả quãng đời lao động của chúng ta. Thì như ở Mỹ thì khi bác Steve làm việc chẳng hạn, thì bác sẽ đóng 13% tổng thu nhập của bác vào quỹ bảo hiểm xã hội này, và khi bác đạt 65 tuổi thì cái quỹ này bắt đầu trả một số tiền lương hưu đều đặn hàng tháng cho đến lúc mà bác về với Chúa. Yes, Mr. Steve. So after taxes, if you say I make $50,000, by the time the government takes out taxes, you only bring home $35,000 that is your budget. So what you make that you plan your financial budget on is that $35,000. Yes. Giả sử như là một người trẻ có mức thu nhập ở Mỹ mà theo sổ sách giấy tờ đó là công ty trả $50,000 một năm, nhưng sau khi trừ đi 3 mức thuế, đó là thuế liên bang, thuế tiểu bang và thuế để cho bảo hiểm xã hội, thì có thể người đó chỉ nhận lại được nhận được tổng là $35,000 mà thôi, và $35,000 đó là số tiền mà bạn có thể chi tiêu. Yes, Mr. Steve. So if you're rich in the United States, you can pay up to 50% of your income. You have to give it to the government. Ở Mỹ thì nếu mà bạn là một người rất là giàu thì bạn sẽ có một cái biểu thuế rất là cao, và có thể là bạn sẽ cần phải chi trả mức thuế lên đến 50% thu nhập của bạn. Yes, Mr. Steve. Okay, so the key point is that you have to understand how much income and revenue that you actually bring home into your house or your bank account. That's a very important part of your financial plan. Yes. Và bước đầu tiên này đó là các bạn cần phải biết rõ thu nhập của các bạn hàng tháng và tổng hàng năm, và đó là thu nhập ban đầu, nhưng cần chính xác hơn đó là bao nhiêu mà thu nhập mà bạn mang được về nhà, và thu nhập mà bạn có quyền chi tiêu và bạn có quyền sử dụng. Yes, Mr. Steve. And I think the same way with the business, you have to really understand all your sources of income, all the money that's coming into your company. You have to understand what that is and where it's coming from, and keep track of it, just to avoid either. I mean, if you're not keeping track of your finances, somebody in your company could be stealing from you, and you'll never know it, because you really don't keep a detail on the income of what's coming in. So you really do everything you can to understand your income and your revenue that you're bringing in from your company, and make sure there's controls, because if people are dishonest, they can steal money. You won't know. You'll always have problems that you'll not be able to figure out. Yes. Và với những người chủ doanh nghiệp, giả sử như chúng ta có đây đó là anh Chí, thì cái việc chúng ta hiểu rằng chúng ta thu nhập của doanh nghiệp đó một tháng là bao nhiêu, và dòng tiền ra dòng tiền vào như nào, và đó là nhiệm vụ của những người kế toán như Linh là vô cùng quan trọng. Tại vì nếu chúng ta không kiểm soát những vấn đề này thì chúng ta không biết được chúng ta có bao nhiêu tiền và chúng ta có thể chi tiêu như thế nào. Hoặc nếu một nhân viên nào họ không trung thực chẳng hạn, thì họ có lấy trộm tiền của công ty thì chúng ta cũng không thể nào biết được. Nên vì vậy khi chúng ta có các con số và chúng ta kiểm soát tốt thì chúng ta có thể ra quyết định tốt hơn về tài chính. Yes, Mr. Steve. Yeah, go to the next page. Okay. Then the second part is you understand your income, and then you got to understand your expenses and really keep track
in specific categories. So you got to set up different categories of where you're spending money and understand how much money you're actually spending by month in these categories. Yes. Và sau khi các bạn đã có được con số về thu nhập hàng tháng thực lĩnh của các bạn, thì bây giờ là bước thứ hai, đó là bạn bắt đầu tìm hiểu và kiểm soát chi tiêu của các bạn. Có nghĩa là nếu các bạn có thể chi tiết từng khoản mục ra, có nghĩa là có thể là thuê nhà là bao nhiêu, và cho các nhu cầu cơ bản về ăn về uống là bao nhiêu, về xe cộ là bao nhiêu, và điện thoại là bao nhiêu, thì chúng ta cần có một những con số cho từng hạng mục quan trọng đó. Yes, Mr. Steve. So first you look at, I call it fixed costs. So these are fixed costs, or costs that you're going to have no matter how much money you make. Or it's things like your rent or your house payment, the cost to maintain your scooter. If you have you're paying for your scooter, the gas for your scooter, utilities, the food that you have at home, your telephone, internet. Those are all fixed costs where there's bills that coming in that you have to pay no matter how much income that you make. You really have to understand how much are you spending on these major items. Yes. Thì hạng mục đầu tiên mà bác Steve sử dụng đó là những chi phí cố định. Những chi phí cố định này có nghĩa là những chi phí mà bạn luôn luôn phải chi tiêu. Giả sử đó là nếu bạn nào đang thuê nhà thì hàng tháng các bạn phải trả tiền thuê nhà, đúng không ạ? Hoặc là những bạn nào đã mua nhà và đang trả dần chẳng hạn, thì mỗi tháng là bạn cần phải trả một số tiền nhất định, đúng không ạ? Và với bạn nào đi xe máy thì đương nhiên là chúng ta cần đổ xăng, và hơn nữa là thay dầu, hoặc chúng ta cần có một khoản cố định để cho những thực phẩm và nước uống chúng ta sử dụng ở nhà, và chúng ta sử dụng điện thoại và sử dụng internet. Thì tất cả những cái đó là chúng ta chi trả hàng tháng, thì đó được gọi là những chi phí cố định mà chúng ta cần liệt kê và biết được con số mà chúng ta sử dụng. Yes, Mr. Steve. So let me give you two examples of people that I've helped with financial. And so one lady, we looked at, she could never make her ends meet. She always never had enough money at the end of the month. So we looked at a budget, all of her expenses, and what we found is all of her fixed costs, her rent, her cost for her car, everything was good. But where she spent a lot of her money was on getting her hair done, getting her nails done, things it really cost a lot of money. And then she spent a lot on gifts for her nieces and nephews. So she would never make her budget because she spent in those two areas, but everything else was good. Yes. Tôi sẽ lấy ví dụ về hai người mà tôi đã tư vấn và giúp đỡ họ về mặt tài chính. Người đầu tiên đó là tôi giúp đỡ một người phụ nữ, người mà luôn luôn đến cuối tháng là không còn tiền, và cô ấy đến nhờ sự giúp đỡ. Thì bắt đầu chúng tôi trò chuyện một cách thành thật, và chúng tôi đưa ra hỏi các câu hỏi, và cô ấy đưa ra các con số. Thì cô ấy thuê một ngôi nhà vừa phải, phù hợp với thu nhập của cô ấy, đó là tốt. Cô ấy đi một chiếc xe cũng không quá đắt tiền và không quá tốn xăng, vì vậy khoản đó tốt. Nhưng có những cái chi phí khác, như giả sử như là cô là phụ nữ nên cô thích làm đẹp, nên là cô đi cắt tóc rất là nhiều, đi nhuộm tóc rất là nhiều, đi gội đầu rất là nhiều, và cô làm nail, làm móng rất là nhiều. Thì những chi phí đó là những chi phí không cần thiết, nhưng rất thường xuyên và chi phí rất cao. Thì đó là một khoản lãng phí mà chúng tôi tìm ra. Và sau đó thì tôi thấy chúng tôi tìm ra rằng là cô ấy rất là giàu cảm xúc, vì vậy là cô ấy mua rất là nhiều quà cho những bé trai và bé gái của cô ấy. Và vì vậy số tiền mua quà, những cái quà có thể là không cần thiết nhưng chỉ là niềm vui thôi, lại rất là nhiều. Và chính là hai khoản mục, thứ nhất là làm đẹp, và cái thứ hai đó là cảm xúc trong việc mua quà đã lấy đi cô ấy rất là nhiều tiền, và chính vì vậy là khiến cô ấy rơi vào cảnh luôn luôn là thiếu tiền vào cuối tháng. Yes, Mr. Steve. But until she started to track how much she was spending on gifts and for her hair, she didn't realize how much of her budget that she was spending on things that she could control, she could make decisions on. But
by doing her budget, it helped build the awareness of where her money was going. She could not figure out what the problem was until we got to the facts and identified the problem. Yes. Chỉ khi cô ấy ngồi xuống và cô ấy chính tay ghi ra và chính tay cộng các khoản lại, và cô ấy thấy rằng là cô ấy đã chi tiêu rất là nhiều cho những khoản mục có thể cô ấy thích nhưng không cần thiết, như là làm đẹp hay là mua quà tặng cho cháu trai và cháu gái, thì tự cô ấy thấy rằng đó là giải pháp duy nhất, đó là cô cần phải tiết kiệm chi tiêu trong những khoản mục có thể cô ấy thích nhưng không cần thiết đó, và cô ấy cần kiểm soát lại chi tiêu của chính cô ấy. Yes, Mr. Steve. And the second example was a man who, again, he could not make enough money. So, but his bills were real high. So when we looked at his budget, he was spending about $800 a month on his car between gas and his car payment. Yes. And I told him, basically you have to sell your car and get a less amount of a car to make your budget work. It was just one thing he had to do, and to get his budget. But when we identified his expenses, his major thing was his car was cost way too much money for what he could afford. He needed to sell that car and buy a car of less value to make his budget work. Ví dụ khác, người đàn ông mà chúng tôi tư vấn, anh ấy cũng gặp vấn đề về tiền và luôn luôn gặp khó khăn, tháng nào cũng vậy, thì chúng tôi lại ngồi xuống và chúng tôi đặt câu hỏi, và cậu ấy bắt đầu ghi ra các khoản mục, và một khoản mục mà cậu ấy đã dành rất nhiều tiền và lãng phí đó là cho chiếc xe, và cậu mua một chiếc xe quá đắt tiền và mua trả góp, vì vậy là mỗi một tháng tiền để trả góp cho chiếc xe và tiền ga, tiền xăng đó là $800, và tự cậu biết rằng đó là giải pháp tốt nhất, đó là cậu phải bán chiếc xe mới đó đi để lấy tiền để trả bớt cái khoản nợ đó đi, và sau đó là mua một chiếc xe rẻ hơn và đỡ tốn xăng hơn, và qua đó thì cậu có thể tiết kiệm được một khoản, và cái khoản đó chính là cái khoản thâm hụt mà cậu ấy đã có hàng tháng. Yes, Mr. Steve. But in both cases, it's interesting until we got them to write down, that really track how much money they made and how much they were spending. They could not identify the problem or the reason that they were losing money every month and they couldn't make their bills until they actually did what I'm asking you to do. Yeah, bác có một điều rất là thú vị, đó là trong hai trường hợp này thì giải pháp rất là đơn giản, có nghĩa là đơn thuần là cắt giảm chi tiêu mà thôi. Nhưng họ sẽ không thể ra quyết định đó khi họ không nhìn được những con số cụ thể và họ không có ngồi xuống để họ phân tích rằng là có những khoản mục rất lãng phí mà họ đã tiêu xài trong khoảng thời gian rất dài. Yes, Mr. Steve. Mike, can you put up the presentation again? I'm gonna. Yes. I have. I think I'm gonna jump to that. I'm just gonna. There's a page with. Okay. All right. So let's look at the managed expenses. So here's a good situation where, and again, this is in U.S. dollars. So, but this person, they made $3,000 per month in U.S. money. They've looked at their monthly expenses. They make they're $2,500. So they have an extra $500 per month. So then the question is, it's like you have an extra $500 a month. How are you gonna spend that so that you have extra? So some of the options could be which I would highly recommend, is save as much as you can in a bank. Save as much of that $500 as you can. You could give to other people. You can plan a vacation. So Mike, you want to go ahead and translate that part of it? Thì tôi sẽ lấy cái này. Ví dụ là một người ở Mỹ có thu nhập đó là $3.000 một tháng, đó là tiền họ nhận được đấy, sau thuế, và sau đó thì họ tính toán đó là chi phí hàng tháng mà họ tiêu đó là $2.500, và sau đó thì cái số tiền mà họ còn dư mỗi tháng là $500. Thì đây là một trường hợp rất là tốt, đúng không ạ? Tại vì đó là chúng ta có thặng dư mỗi tháng, thì câu hỏi quan trọng đó là chúng ta sẽ sử dụng
số tiền 500 đô thặng dư này như thế nào, thì có một vài lựa chọn như thế này. Đó là tiết kiệm ở trong tài khoản ngân hàng nhiều nhất bạn có thể. Lựa chọn thứ hai đó là hỗ trợ người khác, hoặc có một chuyến đi du lịch. Thì bác Steve có một gợi ý, đó là luôn luôn là hãy cố gắng có một ngân sách 6 tháng thu nhập. Có nghĩa là như các bạn ở đây là một tháng là 2.500 đô la các bạn cần chi tiêu, thì hãy tiết kiệm một khoản khoảng tầm 6 tháng, đó là 15.000 đô la, để luôn chắc chắn rằng bất cứ gì xảy ra, có thể là bệnh hay tai nạn hay mất việc, thì các bạn cũng có một khoản trong 6 tháng, để trong 6 tháng đó các bạn không thu nhập nhưng các bạn vẫn có cái số tiền đó để các bạn điều chỉnh để thích ứng. Yes, Mr. Steve. And I would suggest saving up to try to save as much as 6 months of your income. I call it for emergencies, to have a fund of savings where if you lost your job or your company, that you're planning to, you have a amount of money saved on the side that can get you or your family through, I would say, at least 3 to 6 months of income for an emergencies or situation with your job. Yes. Thì bác Steve có chia sẻ một lần nữa, đó là hãy luôn luôn cố gắng là tiết kiệm ít nhất là 3 đến 6 tháng số thu nhập của bạn, để phòng cho những trường hợp khẩn cấp, có thể là mất việc hay là công ty gặp vấn đề về mặt tài chính, hay những tình huống có thể là bất thường xảy ra, và lúc đó thì bạn luôn luôn có một khoản tài chính để xử lý và lên kế hoạch và chờ đợi để tình hình trở lên tốt hơn. Yes, Mr. Steve. Okay. So the key to change, there's only really 2 options when you're dealing with financial planning to change your financial situation. The first is you have to find a way to increase your revenue, and that could be you get a second job, you find a job that has better pay, so you increase your income, or you decrease your expenses. That's really the only 2 ways to change your financial situation. Và bác Steve có nói rằng nếu các bạn mong muốn cải thiện tình hình tài chính tốt hơn, có nghĩa là các bạn mong muốn có thể có nhiều tiền tiết kiệm và đầu tư hơn, thì có đơn giản là 2 lựa chọn. Lựa chọn đầu tiên đó là gia tăng thu nhập của bạn, có thể bằng cách đó là bạn làm thêm một công việc thứ hai, dành nhiều hơn để làm việc, hoặc bạn chuyển một công việc khác mà nơi đó trả lương cao hơn, hay bạn có thể có một mô hình kinh doanh mới. Thì đó là cách đầu tiên để gia tăng thu nhập. Và cách thứ hai để cải thiện tình hình tài chính của bạn tốt hơn, đó là bạn giảm những cái chi tiêu không cần thiết. Yes, Mr. Steve. And you take care of your needs first. So a need is something that a basic necessity. You take care of all those first. A want is something that is nice, but it's not, it's something more that you want, like new clothes or a vacation. That's a want. So you always take care of your basic needs first with your finances, and then your wants. Not, you don't do your wants first and then not have enough for your basic needs. Yes, yes. Bác Steve vừa chia sẻ một sự lựa chọn khôn ngoan. Đó, lựa chọn có trong đây 2 từ là need, đó là những cái nhu cầu cần thiết của chúng ta, và want, đó là những cái điều mà chúng ta muốn, và nhiều lúc đó là chúng ta bị cám dỗ để chúng ta tiêu xài. Thì bác có nói cái sự khôn ngoan đó là luôn luôn là tập trung và quản lý tài chính của bạn để chi tiêu cho những cái nhu cầu cơ bản trước. Có nhu cầu cấp thiết, đó là bạn cần phải chi tiêu những điều đó, và hạn chế những cái nhu cầu mà những cái điều mà chúng ta muốn nhưng mà thực sự chúng ta thấy rằng là có thể không cần thiết, và nó sẽ tiêu tốn của chúng ta rất nhiều tiền. Giả sử như là những gọi là mua những quần áo mới đắt tiền trong khi mình vẫn còn quần áo, hay đi những chuyến du lịch ở những địa điểm rất là đắt tiền và xa, và ăn những món ăn rất là đắt tiền chẳng hạn, thì đó là những cái điều mà chúng ta muốn nhưng thực sự là không cần thiết, và những cái điều đó sẽ ăn mòn thu nhập và tài chính của chúng ta rất là nhiều. Thì bác nói rằng cái sự lựa chọn khôn ngoan đó là tập trung những điều nhu cầu cơ bản trước để tiết kiệm trước,
và đầu tư trước. Còn những điều chúng ta muốn thì chúng ta phải hạn chế một cách hợp lý, và đừng lựa chọn ngược lại, đó là lựa chọn thích cái gì là mua cái đó, muốn ăn cái gì ăn cái đó, và đi đâu đi đó, để đến cuối cùng là những cái nhu cầu cơ bản của chúng ta không có một nguồn tài chính tối thiểu để đáp ứng, và lúc đó thực sự là nguồn gốc của rất nhiều vấn đề đi theo sau. Yes, Mr. Steve. So a difference would be to me a need would be in Vietnam would be a scooter that's reliable for transportation to get around the city or go to your work or home. But a want might be like the fanciest, best scooter that's brand new, that has all the really nice extras on it. But if you that's a need. So that's a want. So if you buy that, then it puts you in debt, or you can't meet your budget again. So that's the difference between a need and a want. Yes. Let me translate, and I put two brand bikes to be clear. My bike is about like Honda, very cheap, and my bike about maybe $1,400. Yeah. But one bike we call like SH, about maybe $4,000 to $5,000. Yeah. That's a good example. The only difference is the SS are bigger and run faster, but in the city we cannot run fast. So yeah. Okay. But again, it's part of it is a status symbol that people, if you drive the SH, they might think you're more successful. That's where sometimes it's the people want to have people think they're successful. But thì yes, Mr. Steve, let me translate. Thì bác sĩ có đưa ra ví dụ đó là những cái điều cần thiết, chẳng hạn như ở Việt Nam thì cơ bản là chúng ta cần một chiếc xe máy để đi làm, đúng không ạ? Và có rất nhiều bạn chúng ta có những chiếc xe rất là đơn giản thôi, đó là xe của mình là Future tầm 30 triệu, của một vài bạn có xe Lead tầm là 35-40 triệu, bạn là Vision tầm 35 triệu, hay Way là 20 triệu, hay là Sirius cũng tầm 20 triệu. Thì đó là những cái cơ bản trong một cái mức nào đó, và chúng ta thấy rằng là ổn để mua. Nhưng nếu bạn nào mà mức thu nhập không cao nhưng mà lại thích rằng là tôi phải đi chiếc xe đẹp nhất, trông hoành tráng nhất, bạn ấy mua SH chẳng hạn, khoảng tầm 100 đến 110 triệu, và sau đó bạn vay tiền để mà mua hay là trả góp chẳng hạn ấy, thì đó là bạn đã để cho cái ham muốn chiếc xe đẹp đó, và sau bạn đưa ra những lựa chọn tài chính trong trường này đó là không khôn ngoan, và đưa bạn ấy vào trong nợ nần và cầm tù bạn ấy. Yes, Mr. Steve. Okay, can you go to the next one, Mike? Go to the next page. Okay, go one more. I think come back to that. Go down one more. Okay. I think we skipped one. There was a one I had with the negative. Go back. Can you go back 3? I think I skipped over one. Go back another one. Oh, can you go back? Okay, then go. All right. So this one, right? No, let's go down a couple more. Now keep going. Go back. Okay, so that's good. The other example I gave is if your amount is negative. So I'm going to show you example of some of the things you can do. Might go down one more and then I'll come back to the business one. Okay. So here's an example in the United States, and I'd like to see just kind of get your ideas, and I'll tell you how I'd look at it if I'm talking to somebody about finances. So this person, they make $3,000 per month in gross income. Yes. Bác Steve, bây giờ bác sẽ chia sẻ một ví dụ ở Mỹ, và sau đó có những con số cụ thể để chúng ta cùng tư duy. Đầu tiên đó là người này có mức thu nhập trên sổ sách đó là $3.000 một tháng, đó là bao gồm cả thuế. Yes, Mr. Steve. So, but after you take out taxes that I talked about, their net income that they bring home is $2,400 a month. Nhưng sau khi mà người này chịu mức thuế trong trường này đó là 20%, thì
người này nhận được thực lãnh đó là $2.400 một tháng. Yes, Mr. Steve. So these are a list. These are pretty, for somebody in the United States, would be pretty typical for making a car payment, for their rent, for food expenses. And I have it broken out: food when you're eating at home and food when you're dining out. So how much you spend on groceries for home, and then how much you spend when you go out to buy food. Yes. Và ở Mỹ thì tôi có chia ra các khoản mục này và rất là phổ biến, đó là có các khoản mục về thuê nhà, khoản mục đó là trả góp xe hơi hàng tháng và tiền bảo hiểm xe hơi hàng tháng, và thực phẩm tôi chia thành hai, đó là thực phẩm chúng ta ăn ở nhà và thực phẩm là chúng ta ra ngoài ăn, và entertainment có nghĩa là xem phim hay là nghe nhạc, và các khoản mục về cước điện thoại và internet. Yes, Mr. Steve. So when we had somebody do this budget, now they couldn't understand why they never had enough money in the bank at the end of the month. So they did this, and they saw that their total, what they spend each month, is $2,800, and they only make $2,400. So they're short on, versus their budget, $400 every month. Yes. Và như bạn có thể thấy ở đây thì bác Steve có đưa ra, giả sử người này là kiếm được $2.400 thực lãnh, nhưng người này chi tiêu cho tiền nhà là $1.200, cho xe hơi là $600, cho thức ăn ở nhà là $400, cho thức ăn mà ăn bên ngoài $200, cho giải trí là $200, và cho điện thoại và internet là $200. Vì vậy người này tổng một tháng chi tiêu là $2.800, nhưng người này thu nhập chỉ có là $2.400 thôi. Vì vậy là mỗi tháng người này là vượt quá chi tiêu, đó là $400. Yes, Mr. Steve. So my question to everybody is, what kind of things do you think what would you tell that person to look at when you're looking at these different items? What kind of advice could you give them so they can make their budget and try to find the $400 that they're spending? What kind of advice would you give? Yes. Và bác Steve có một câu hỏi cho các bạn, đó là nếu các bạn nhìn vào bảng này thì các bạn thấy rằng là một tháng người này là luôn luôn là thiếu $400, có thể đi vay hoặc dùng thẻ tín dụng gì đó. Thì các bạn nếu người muốn giải quyết vấn đề thì nhìn vào những khoản mục chi tiêu này và số tiền trong mỗi khoản mục chi tiêu này, thì các bạn có đưa ra lời khuyên nào để người này có thể không cần phải vay tiền nữa, mà chỉ đơn thuần là hạn chế chi tiêu ở một số khoản mục, và qua đó có thể có một ngân sách cân bằng được hay không ạ? Không biết các bạn nào có ý kiến không ạ? Lady first. Any thoughts? Các bạn nào có ý kiến không ạ? Linh là kế toán, nếu mà Linh có ý kiến thì xin mời Linh chia sẻ. Yes, we have an accountant here, so I think yes, we love to hear from Linh. Yes. That's one thing. This person's a single person. They could marry an accountant. That would help them make their budget. Linh. Dạ, thì như thầy nói là nếu như mình cái này thì mình, một là mình tăng thu nhập, hai thì mình giảm chi phí, thì em thấy mấy cái chi phí này mình có thể giảm bớt một phần, ví dụ như giải trí rồi á, những cái mà mình cần thiết, thực phẩm hay là thuê nhà thì những cái đó là nó cố định rồi. Ví dụ như thực phẩm mà ăn ngoài này thì mình cũng có thể mình ăn ở nhà, mình tiết kiệm, mình hạn chế đi ra ngoài ăn, hoặc là về phần giải trí thì mình cũng có thể giảm xuống được. Yes, thank you, Linh. So you said she saw that maybe something not necessary like entertainment, $200 US per month, and dining out. Yes, we can decrease that expenses. Yes. Okay, that's great. That's great. Anything else anybody sees? Các bạn nào có ý kiến nào khác không ạ? Các bạn nào có phương án khác không ạ? Em được không? Ok, xin mời Connor.
So we have two accountants here. I'm learning auditing. Okay, Cường nói để anh cũng dịch cho các bạn. Nghĩa là Cường thì cũng là kế toán nhưng có thể ở một ngành khác đó là kiểm toán viên. Yes, mời Cường. Cái đầu tiên em có thể thấy là có thể thuê một cái nhà bé hơn, chi phí thuê nhà có thể tốn khoảng $600 một tháng thôi. Yes. So the first thing he saw and his solution is this man can move to the smaller house with less expensive rent. Yes. Cường. Boy, yeah. You can either do the other way you per month. Yeah. go ahead, Connor. The second, car payment insurance. So I think with $600 per month, maybe he bought a luxury car. So buy a normal car like Toyota or not Tesla. Yes. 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 Food expense home, so stay the same. Food expense, dining out, maybe he should reduce. Yes. Yeah. Reduce, but not get out it, because he want to spend maybe 1,000 per month, 100 per month to invite a wiser man. Yes. Yeah. That's So, exactly. so I think it can save but reduce entertainment. So forget cell phone or and internet. I think it stays the same. So he saved for more $1,000, and every month he spend more $600 per month. Great. That's perfect. Well, again, based on what I said before, there's the two things you could do. The first is you could make more income. So it could be saying, I want to do a second job, like deliver food delivery, or another take some kind of consulting job or something to increase your revenue. That's one way you could do it. But the other way is the examples that you guys are saying. The first thing I would do, the easiest thing would be to get a roommate. You know, at 12, if you've got an apartment for $1,200 a month, just a lot of people in the United States, they like to live by themselves. But I know that in Vietnam, it's not as, but somebody might be young and they're paying $1,200. All they have to do is get a roommate, and that would pay half the rent. That's $600 additional. Yes. Thì phương án của Cường có chia sẻ đó là người này thu nhập có $2.400. Cứ giả sử như là một người thu nhập 10 triệu ở Việt Nam thì đúng không ạ? Nhưng mà người này trả 1/2 cho thuê nhà, nghĩa là thuê một nhà 5 triệu, đúng không? Thì chúng ta thấy rằng cái tỷ lệ là không hợp lý, đúng không ạ? Thì có nghĩa là Cường đưa ra phương án là người này chỉ nên thuê một ngôi nhà khoảng tầm 2,5 triệu thôi, thì đó là tiết kiệm được 2,5 triệu rồi. Và người này thu nhập 10 triệu nhưng mà một tháng chi tiêu cho xe máy, xe là 2,5 triệu, cũng cao quá, thì có thể là trả góp gì đó, thì có thể là bán xe đi để mà trả bớt cái phần lãi ngân hàng đi, sau đó thì mua cái xe nhỏ hơn. Thì Cường có đưa ra phương án đó, và Cường nói rằng là những cái khoản mục như là ăn bên ngoài thì bây giờ đang là có thể là 2 triệu một tháng chẳng hạn, thì bây giờ là 1 triệu một tháng, bây giờ giảm xuống còn 500.000 thôi. Và giải trí thì nếu mà có thể quên nó luôn đi, tại vì đang nợ mà, thì tốt. Thì đó là Cường là một người rất là kỷ luật trong vấn đề tài chính. Thì bác Steve bác nói rằng là nếu mà nhìn vào cái này thì đúng là số tiền thuê nhà 1/2 thu nhập này là quá cao, vì vậy là cần phải giảm xuống. Thì như Cường là một phương án đó là chuyển sang một phòng nhỏ hơn. Thì ở Mỹ thì có thể một phương án khác đó là tìm một người khác để vào cùng ở, và sau đó là chia sẻ cái tiền phòng này, thì vẫn giữ cái ngôi nhà đó, nhưng bạn chỉ cần trả là $600 mà thôi. Yes, Mr. Steve. And then the other big one would be the car payment. If you're, they call it leasing. You rent a car, lease a car at $600 a month for 3 years. You would actually be paying over $20,000 for using that car for 3 years, as opposed to
taking $3,000 and having a good functional car, just like we were talking about scooters. So Yes. you spend $20,000 over 3 years, or you just spend $3,000. That would free up a lot. A wise decision would free up a lot of money in your budget Yes. that you could help other people with. Yes. Thì bác Steve đưa ra con số $600 tiền xe một tháng này, tự nhiên là ở Mỹ có những cái dịch vụ như này, gọi là rất nhiều dịch vụ. Vậy dịch vụ có thể là bạn không đủ tiền để mua xe đẹp nhưng bạn muốn có xe đẹp, bạn có dịch vụ luôn, đó là thuê xe. Nghĩa là thuê xe là $600 một tháng đó, và bạn có xe rất đẹp luôn, và bạn có thể lái xe đi cùng bạn gái hay là đi chơi bạn bè, và mỗi tháng bạn trả $600. Thì $600 đồng nghĩa việc là một năm là bạn trả $7.200, và trong 3 năm là bạn trả khoảng tầm là $21.600, thì tương đương là một chiếc xe rất là mới bên Mỹ rồi. Thì bác nói là nếu mà như vậy thì gọi là chúng ta lại phải kỷ luật, không phải là chúng ta muốn mua xe đẹp nữa, mà quay trở lại đó là chúng ta cần một chiếc xe để đi thôi. Thì lúc đó thì thay vì cái việc là $21.000 trả trong 3 năm để có chiếc xe để thể hiện, nhưng sau đó mình cũng phải trả chiếc xe không phải của mình, thì hãy mua một chiếc xe khoảng tầm $3.000 thôi, đúng không? Bên Mỹ $3.000 xe cũ là đi được rồi, đúng không? Bạn không phải nợ lần, và một tháng có thể bạn chỉ chi tiêu $100 đến $200 tiền xăng thôi. Thì đó là chia sẻ bác Steve. Yes, Mr. Steve. So in my life, in my wife's, I've been married 40 years, and we've always did our budget below our means. So we can save money. We live a balanced life. We save money. We help a lot of people. But again, we live comfortable. We live in a nice house and a nice car, but our cars are used. Our house is paid off about 20 years ago, so we have no debt for our house. So our expenses are low, but our lifestyle is pretty low for the money that we made. Yes. Thì bác Steve bác có chia sẻ đó là từ khi mà bác Steve và vợ kết hôn thì hai bác đã lập kế hoạch tài chính rất là rõ ràng, nghĩa là không bao giờ các bác tiêu nhiều hơn thu nhập của hai bác, và các bác luôn luôn là tiết kiệm và đầu tư dài hạn, và tìm cơ hội để giúp đỡ mọi người. Và trong chi tiêu thì hai bác rất là tiết kiệm, nhưng một điều tuyệt vời đó là bác rất cảm tạ Chúa vì hai bác có một ngôi nhà, và ngôi nhà này thì hai bác đã mua và trả hoàn toàn rồi. Nghĩa là nhiều người vẫn phải trả hàng tháng tiền nhà, nhưng hai bác không phải trả tiền đó nữa, đó là sở hữu của hai bác rồi. Và hai bác thì lái những chiếc xe cũ đã được sử dụng, và xe rất là đẹp và rất là mới, và hai bác sống thì rất là giản đơn thôi, nhưng hai bác có tất cả những gì các bác cần, và hai bác cảm tạ Chúa cho việc đó, và hai bác vẫn có dư dật để cho đi và giúp đỡ. Và trong dịp này thì bác Steve giúp đỡ mình rất là nhiều về mặt tài chính cho dự án Mercy English, và có nghĩa là hai bác hiện nay thì hai bác sống có thể là hai bác có thể thu nhập 10 chẳng hạn, thì hai bác chỉ có chi tiêu 2-3 thôi. Hai bác sống rất là thấp so với khả năng của hai bác, nhưng hai bác luôn luôn cảm thấy thoải mái và thỏa lòng. Và hơn nữa hai bác cảm tạ Chúa vì hai bác có nhiều những cái nguồn tài nguyên để mà cho đi và giúp đỡ. Yes, Mr. Steve. So next week, what we'll do is cover steps 2, 3, and 4, and then also we'll talk a lot more about businesses, but the business finances. But again, it's the same principles. You really have to understand the income you have, the revenue coming into your company, and then what your expenses are, so you understand how much money you're making to make good business decisions. If you don't know those things, it's really hard to make good decisions on money when you're really not sure what your expenses are and how much money's coming in. So it's the same principles that I've shared today. Yes. Và tuần tới thì chúng ta sẽ học ở bước thứ 2, bước thứ 3, bước thứ 4. Tuần này chúng ta cũng như là chúng ta học về lập cái kinh doanh tuần trước, đúng không ạ? Đó là bước đầu tiên đó là đánh giá tình hình hiện tại. Thì tuần này chúng ta đã đánh giá tình hình hiện tại rồi. Tuần sau sẽ là lên kế hoạch, và tuần sau chúng ta sẽ nhấn mạnh nhiều hơn về việc lên kế hoạch tài chính ở trong kinh doanh, và sẽ rất là có ích cho những người đang làm chủ kinh doanh như anh Trí,
và Tuấn và như bản thân mình đang thực hiện dự án Mercy English thì cũng sẽ rất hữu ích. Và bác tin rằng là khi chúng ta có những con số một cách cụ thể và chúng ta có những cách tư duy khôn ngoan thì chúng ta sẽ ra đến quyết định tài chính khôn ngoan và bền vững. Yes, Mr. Steve. Mike, I've got 7 more minutes, so I'd like any comments or questions. I have to stop at 9:30 to drive somebody to another meeting, but we've got about, I think, six or 7 minutes to answer any questions or comments. Yes. Yeah, we will do very quick about in 5 minutes and then we let you go. We don't want you to be late. Ok, mọi người, không biết là mọi người có hiểu được những điều bác Steve chia sẻ ngày hôm nay không ạ? Linh. Yes. Yes, Hôm nay bài học rất tốt. Cảm ơn bác sĩ. Yeah. Mr. Steve, Tuấn share that your lesson today is very useful. Yeah, well, Mike, the other thing, if you're married, it really helps you to get on the same page with your wife or your husband on how you use your finances.